đấy, nó tối vào đây lại chấm vào đây là tháng đây. Cứ thế là đang quay đấy, quay cả các cụ ngồi đây chú Quảng ơi. Đây, cho chân này. Chân đây. Vâng. Kính thưa các quý vị đại biểu, kính thưa các cụ trong dòng họ Dương, thay mặt cho người làm chương trình văn nghệ, xin được nhiệt liệt chào mừng các quý vị đại biểu khách quý, các cụ cao niên cùng các con cháu của các cụ trong dòng họ Dương tới dự lễ mừng thọ ngày hôm nay. Lời đầu tiên cho phép tôi xin được gửi tới các quý vị đại biểu, các cụ cùng con cháu các cụ lời chúc đầu xuân mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc, an khang, thịnh vượng. Kính thưa các quý vị đại biểu, kính thưa các cụ, người Việt Nam ta vốn nặng lòng với đạo hiếu, đạo lý uống nước nhớ nguồn. Bởi vậy, mỗi người thêm một tuổi là thêm một sự tôn vinh, kính trọng của gia đình, họ hàng, làng xóm và dòng họ Dương ta. Kính già trọng thọ là truyền thống tốt đẹp, thể hiện lòng biết ơn sâu sắc của con cháu với người cao tuổi, cùng với việc chăm sóc và phụ dưỡng ông bà, cha mẹ. Thường ngày, đó là truyền thống đạo lý của Việt Nam chúng ta. Như thường lệ, hàng năm cứ độ xuân về, hòa chung với không khí vui tươi của mùa xuân, được sự nhất trí của Hội đồng Họ Dương, được sự chấp thuận của chính quyền địa phương, hôm nay Hội đồng Họ Dương thôn Nguyên Đình long trọng tổ chức lễ mừng thọ cho các cụ cao niên trong dòng họ và vinh danh thành tích các em có thành tích xuất sắc trong học tập. Để mở đầu cho buổi lễ mừng thọ, xin kính mời các quý vị đại biểu, các cụ cùng con cháu thưởng thức một số tiết mục văn nghệ do các anh chị trong dòng họ Dương gửi tặng chúc mừng lễ mừng thọ. Mở đầu là bài hát Họ Dương quê tôi do anh Dương Quang Đại trình bày. Xin kính mời quý vị cùng thưởng thức. Vâng, để mở đầu chương trình văn tôi xin hát gửi tặng toàn thể các cụ ông cụ bà và toàn thể các anh chị em trong dòng tộc họ Dương chúng ta bài hát Họ Dương quê tôi. Bài này do tôi soạn lời, kính mời tất cả quý vị cùng nghe và cổ vũ cho Dương Đại. Dương Đại xin cảm ơn ạ. Đường về Đông Lỗ hôm nay quê tôi giàu đẹp đổi thay đã nhiều, họ Dương biết mấy thương yêu, bao nhiêu nhân nghĩa, bấy nhiêu ân tình. Họ Dương như ta đó có từ bao đời thắm nhuần nhân nghĩa.
dấu ai hùng nghề ngọc trục nhân trai lúa xanh trai dài nhân tài công nhân qua miền đất đi mạnh đi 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 tân đi đi tới các cha các mẹ bài hát mừng tuổi mẹ.